Giang biên ta danh đất lai lãng, nghĩ nguyện lầu lầu sẵn sàng nam ninh ninh. Trên nhang nga đấu về thoải phù, các ban các tòa thiền đình chốn đó riêng là hà. Là chốn riêng là thiên đình, là chốn riêng là đấu về thoải phù. Vương xa độc để vương dòng sinh quan thoải cung cung. Ngài sông pha chấm ngơ
trần. Dạ như không xong thì
tiếc rồi về đến đây xa lừ sóng cơn đời áo mũ vào tù bắt săn mà mừng tuổi hậu và tư vương phụ ra rồi bước mẫu vương hạ đại giang chiếc thuyền rồng ngay treo quế buồn loan đi qua hàng anh vững sang trời bên nước người chống cầm cánh nghi chống cầm cánh ca chiêng vang anh ỏi lốt xanh vàng lốt xanh vàng chim nói dư muôn năm nay triều thần văn văn võ bá an cung nghinh đón rước quan lớn để tam về châu ngự giờ lâu ông phán lời nhân thế sai quan lên đi chợ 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 gian đi bút bút bay là quan lớn lớn đệ tam cứu sinh cũng lắm lắm ngày giải quan cũng nhiều quan đệ tam quan đệ tam ngày thống minh minh chính chưa chừng trong chiều thuần thuần nào biết nhường ai tài lượng thao thao lượng ông toàn tài định thần tam tứ phủ nào ai dám sánh sánh bì ngày 24 tháng sau kẻ trên bò thì người ở dưới sông lệnh ông truyền không được nhiễu dân mau chỉnh tề đại giáp để trời miền chân là san chỉnh giáp tân dành dành ngân lai lãng bôi vầng hồng sang giảng và nam ninh là con vua thì nước độc mình đệ tam thái tử giáng sinh sinh núi đẹp rồng đức đức hồn vẹn công công dung dung hòa má bẩm sinh thành nghề tử chất chất dòng nhàn con xin thỉnh mời thái tử đệ tam phi phương diện mạo đoàn trang khác ngả thường nan nổi dòng sông xích bích bích đi hô quân trèo du lịch bốn năm phương ngài ra uy chớp chớp chín chín kỷ cương cầm cân này bực ông sửa xa xa cõi đời chân chân long long ai chân chân long long ai ông cầm quyền tay chúa phép màu quan thì tội tú anh linh lệnh quan truyền cho thoái độ chư dinh chỉnh tề đại pháp trời liền chân chân gian ni họ trần con đi nay họ trần con xin thành tâm bán đạo kêu quan đệ tam về ông lai đáo đền đây ông độ cho ghế họ trần từ dây lộc quan vô số tràn đầy như núi sông nga lịch còn ghi lịch còn ghi đây lầy lầy giang thắm đích đích nga thuộc đẳng thuật ngài thực đích đích chung chung tuần nga ngày 24 tháng 6 hạ tuần hòa chung chung nam bắc muôn dân dân con đảo cầu trong tam coi
trong tam gói cửu châu đều vọng bái. Ông độ cho được quốc thái dân an ni, quan lớn không thừa sắc chỉ vua ban, lĩnh quyền vua bát thải ngài thông chi các tòa. Trình giang tân mà dạy nhân lai lãng. Ánh vầng hồng mây sáng dạng tòa Nam Ninh. Người con vua trốn thủy quốc đồng đình, đệ tam hoàng thái tử ngày giảng sinh đèn dâng. Thanh ra trôi trôi sắc dòng đi vua ba ma trôi trôi sắc dòng. Quan đệ nhà tướng oai hùng, oai hùng dày vàng
xanh xanh lam đi cổ tích tích lượng toa được đoá tôi cao nghịch ý. Khắp mọi miền đã xây thần thơ sông nghỉ đâu đó phục thờ linh gia thiết lập mà đền thờ ông nên mất tuần dài nhớ giang kim phượng hoàng thần tận thánh chúa thiên sinh vương tờ số dựng lên ngọc lan tờ số dựng lên quan tuần tục chép biên rõ ràng vì cho lễ trường sinh tài mã dựng lên đi ngân tài mã dựng lên đi ông về tô đô phê biên dành dành độ cho đệ tử hiến dâng đôi chữ chồng sinh phê cho đôi chữ chồng sinh ngã cửa nhà phu quý khang định thọ trường ông phê dũng mạnh đối đường Thank you.
dù nước chảy cánh bông hoa trôi, biển sông tranh nga còn đó, ơn đi quan đơn tuần ngài về phần minh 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 cho chúng con tỏ tường chữ chung với nước với dân, chữ yếu bình đẳng họ Trần con khôn.
không bỏ, mà chỉ tình thương không phải bỏ. Nhớ công ơn thanh đồng họ Trần ghế quan lập ngôi đền thờ, để chỉ cho con cháu phục thờ đức quan lớn toàn toàn lý danh. Tìm nhà hữu phúc bởi thương người trong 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 lúc lúc lành lành thân thân tiệc tháng hai giữa lúc lúc chung chung tuần lòng ông lão bồng bồng thần bảo ngay giấc giấc mộng tình mời hay sự lá đôi bạch mày xa tựa cửa mấy đôi bên sở xanh nay vẫn còn chuyện bạch mày xa đại tướng kè bên ngôi đèn rồng ông ngoan về ông bướm đêm lạ lời chết chết qua đoạn phụ tội trời mấy không dùng hỏi trăng hỏi gió hỏi trời hỏi rằng nguyệt lão chiêu người tự vì đông đông hỏi cây có sao mưa dầm nắng dài vẫn tốt tươi có há lại phóng nghi ba có cây ơi thấu hiểu lòng ta sơn cùng thủy kiệt xương xa lạnh lùng lùng hà thác vinh còn hơn sông nhục nước sông kỳ nước sông kỳ cùng tắm ngọc đến côn sơn linh kỳ đường thiêu hạt trong trong non sông sông kỳ trong trong mà nước tuôn đôi dòng bạch mà lòng đau như cắt nợ trần hoàn nợ trần hoàn quyết quyết trả cho xong lòng riêng không mong thẹn với lòng mượn dây ngoan nghiệt để cho xong tội đời rừng hoa cỏ tiếc thương người đã khuất nghi bỗng bỗng đùng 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 mì đêm nay bỗng đùng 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 gió giật mưa tuôn đi nỗi oan chuyển đất đất động trời dây oan kết lại thành đôi ông bạch xa có ngờ đâu dây oan của con chó mắc nợ đời phải tội gió chẳng hương thường ghi nhớ lòng hằng gương trong nào phải mà bị dặn bụi mờ chữ thiên thiên cơ trời xanh đã tính đức đức hòa nghi đã định sự oan yêu ma thủy quái tà gian thủ xưa bay trả lại tà tác là yêu ai đặt điều vu oan oan kết nghi trái nhiệt người lại truyền bất bất mà lương chẳng đen đảo lột khốn đường ai hay đạo lý tưởng thường đạo điên
quan thiên, sự quan thiên khó bày cho tỏ, chữ hiếu chúng chúng thiên cổ sáng soi. Biết biết cùng ai tỏ khúc khúc nôi, tội danh là cưỡng đoạt người nữ nhi. Mộng tình mời hay xì lá, đôi bạch xà đứng tựa ở đôi bên đi. Bạch xà kỳ dị tháo nhân, từ khi xuất hiện làm vui thêm cửa nhà. Ba tháng sau thì đàn gà đã hết, thương rắn hiền không biết phải lo sao. Nỗi lo âu cũng làm liều, ông bà đông lão sớm chiều đông tây. Bỗng một buổi tay bay vả gió, hai ông bà đều mắc ở cửa quán ninh. Lầy lầy nghiêm sông sông chớp chớp đùng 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 đùng, chộp gà nuôi rắn không dùng dùng tội trời. Đành mày cúi đầu bái tà trước công công môn, thả đôi ông không dám dám mà tuôn ra giữa dòng mì. Long long mi xà thoát sướng thoải cung, nước nước rẽ đôi dòng cuồn cuộn chứa chan. Khắp môn phương xa gần đều biết đi, quan lớn bận bận ai đã dạy thần cơ. Khắp các cửa sông sông đâu đó phục tùng thờ, ninh giang thiết thiết lập đèn thờ quan tuần tránh. Cảnh ngày âm thanh nhiều nơi lịch sử, vốn vốn đặt bày từ cổ xì lại. Bao phen quan xuất nhập trang đài, đào lan quê lệ phục bảy người xương ca. Quan vẫn sống sống mà quan đâu có thác nghi, sử sách còn chép lại từng trang nghi. Quan ban ra trăm ý ngọc lời vàng, thương họ trần quan để muôn ngàn tình yêu thương. Quan vẫn sống với muôn dân ta đó, muôn đời sau vẫn còn có quan tuần à. Nay quan về với dáng người xưa, về phủ dày quan mới xin thưa đôi lời. Trên mắt ngất đôi lòng xa hồ phục, lốt tám đầu ẩn khúc trầu lên. Văn văn đàn đi quỳnh quế đôi bên, quan tuần chắc chắn sáng ngày ngồi trên sập sập rộng rộng. Sắc ban phong ngà, sắc ban phong ngài kim chi tam giới, hay chóc chóc tà ông sát quý trở tinh. Con tấu ban tuần ngài vạn phép muôn linh, quyền ông cai toàn tướng thiên linh nhà trời. Ngự đồng chơi người mình quyền bóng quý, nương ngoài trời thủy khí đoàn trang. Ra tay ông hiền hách ai đang, muôn dân con tế độ họ trần con buồn nhà. Thanh ra tiên thánh thượng ngàn rừng rừng văn và tiên điên thánh trên nương ngàn nghi. Đồng hoa thương nghi tuần quán nghi, giang ngỡ đề chứng
đây. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cầm lam trà vàng. Ý ha ha. Mây ngày hôm nay Loan đã về đây. À, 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 à. Hát quốc ca lời vàng, vang vọng núi rừng hát quốc ca lời vàng. Xuân trò đã bước tới đâu, sao bờ nhân đi bắt vượt cổ vinh hoa. Trò đẹp như sao bắc bắc đổ ân ân hà hà. Đẹp như sao đầu ngân hà, sắc tròn thang tắm như là sao mai. Chỗ đẹp như nàng thiếu nữ trang bài. Còn tô hương sơn trang nghi, hai hoa rào trừ nghi khắp nơi. Xuân thiên các chi thành đồng chú thánh châu trường số. Thằng nghe cầu bà
xa, sừng như đàn tiên nữ thi hái hoa trên màn xa. Từng cái đàn ba hát có chuyện rừng ra hát dữ ra. Lý châu vì cuộc xuống rêu vàng, mây che nắng ra gió theo vàng hoa. Xuân sơ bước quan thay nguyện, mắt nắng lên mây như hoa, ra chẳng như hồng. Chỉ nếu biết như lâm mây trở lòng ra về đây, trở đến đây mang phúc về đà. Trên đồng ngõ cũ châu ngự chính ngồi, dưới suối trên đồi ai kẻ gian đang quyền châu cai bảo lạc trên đất Hà Giang. Chiều gió trắng tinh cũ lê chiều sầu năm năm công chúa mỹ miều diễm hương. Chấm chấm cài soi nước nước lòng lòng lạnh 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 ý. Ấy đồng lá rừng
chim ma anh đi gọi bạn mà nhắc trông trông lên nó cánh nghĩ nhạt chập chập chờn con cũng kêu gọi cạnh cạnh chiều mất ý. Nghe chim mà gõ kiến kiến mà gọi nỗi buồn bâng bâng khuất. Nghe ông hổ gầm vang sâu trong hang động, đàn báo hoa dạo lượn đi tìm mồi bầy hôm nay ngơ ngác ở trên đồi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
trong vòng mười tám dâu bạch lê hồng như vải thiều xanh xanh yên na trôi một màu phong nguyệt mà vô biên về ninh bình hái quả tạo tiên đem về đất ninh bình tam quyết phương phơi sống về đây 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 đi dọc sông cao mặt dọc sông băng qua đèo về đây đây ra người tiên nữ bay bay về tới bàn bên đây ra người tiên nữ mà nghe tiếng khiếu nó véo võ nói đầu nghe đông lá rung chim bánh như gọi bàn nhấc trông lên mang bánh bánh như nhàn sập sập trời còn thuốc tung tung gọi bánh bánh chiều hôm mà mình buông
chim mót nơ hồ vọt sắc sắc khuya chim tự là đi về. Lưu để ngàn thu nhân nó dân đi thôn bàn còn thù giặc nguyên linh thu sang nghi mở hội đua thuyền Oh,
thật lời. Chỉ mai lưu đô chào mời đã thất thích ta mùa xuân. Tình là mùa xuân xa, chỉ mẹ tay dòng trời. Sao mùa mưa xuân nắng tươi, hát ca hát ca quanh đèo. Ngàn con suối xeo vàng qua chân đèo và hoa thắm tươi, mùa xuân nắng mai ánh bước ta mùa xuân, sao mùa xuân nắng mai hát khúc ca mùa xuân. Suối dâng sông xanh, suối dâng dâng sông xanh, chim hòa chim hót véo von non nà, trời đẹp vô cùng. Đẹp như ngàn hoa lá, vang vọng núi rừng hát khúc ca lời vàng, vang vọng núi rừng hát khúc ca lời vàng. Một tay sơ mơ ban ra, sáng bước trước hơi ngọt mì ba tháng ngày, ban cho lấy ban cho. Dày lòng sâu nhiều lần lắm đón năm xưa ở chân ngon nghe khói thủng hồ ta mươi mươi một nơi ôm dầm ta mươi mươi một ôm dầm mươi tên chính là đường cánh anh chính là đường cánh đã bay hợp lên trời. Trời mấy chỗ đi, hoa thắm tươi, muôn hoa đang nở trên tôi. Họ ta vang trước cộng đồng nghiêm trang, trời là người hân hoan trước cộng đồng đánh thọ vô phương. Tay thì đang mua lượn vàng khúc nhạc xanh hoàn, tay thì đang mua lượn vàng khúc nhạc xanh hoàn, tay thì đang mua lượn vàng khúc nhạc xanh hoàn. Vắt lối xuống đèo kèo con lối sang cốc đồng ngôi đền thờ hoa quả xanh ngủ mơ ý nhà lá châu quầy núi nga rừng mì vỗ qua nay tịch thời châu về tới ỉ lạ ý hà tức tức thời về tới ỉ là nửa đêm giờ tí ra đồng tiền cũng có khi lên tới tình buồn chim từ bắc lệ là miền hữu vui chầu bà lên trời bích bích đông thành trời ý nghĩa ra ngồi cho ta mắc hàn dâng văn chầu ta mắc nàn nì đông nhung đại tướng ngôi đền đi thờ tiếng ma la trang kiệt là nữ anh hùng đôi vai nghĩa nước với thù ngỡ trong ý
báo công chỉ ngộ đèn ơn xích thành năm 43 kỷ nguyên thứ nhất đúng hán sàn sang cướp nước ta tổ gây trời đất không tha xa xa phù nó giết phụ để bao nhà khổ đau trời nam hết dục cô đồ đồng đồng thiêng trong sông mê linh nga tất cờ gãy cho bắt đi danh danh hàng đầu mình ma thư đọc đạo phước đêm thâu ngày ngày tập sẵn dầu ba quân nga được mà thiêng xa xa có chung chung thần thần à gương thiêng nga gương thiêng xa tỏ chung chung thần thần đi cho ra chân lấy lưng đi một phép na cuộc tô đây bạc phía tình hồn na chùa mát nà chùa mát nà hiện ngang đứng giữa đôi mắt con người sáng tỏ hào quang bà thường giật mà lẻ đắm hải hàng giọt mưa rơi mà đàn chú ngàn đi cân cân đi hương thần tuôn nắm nắm cầm cầm tay lầm rầm khấn nguyện ôi đất dậy trời cao vậy có tờ rằng phải đèo bồng một bức thư tiên ni dại tâm mì lòng cung kiếm có đâu về phần gái cương thường nở nước với thù nhà thơ trầu đề rồi gác mái thanh phong cũng vì nó giống là dòng nghi vua thương nước vì quê hương ngao ngang nữ anh hùng ngài quyết chí hy sinh trầu nhớ vua rồi lại thương mình nước Việt là ta giữ ta có tranh giành của ai phạm hương ta chẳng đã qua đời vì thiếp đây nhan sắc nên chẳng mới thác oan
thành vắng, tìm thành vắng canh ba lành léo hạt mưa rơi nặng nặng ở chiếu ngàn cân ni gươm thần tuột na nắp cầm tay lâm lâm mà dầm khấn nguyện ôi đất na dậy cho cao đồng mỏ chi lăng lên đi đồng mỏ chi lăng châu bưởi nữ nhiệt đi cứu hoa dần dần chi nhau thank you.
sáng nghi rừng buôn mê thuộc ấy. Cô tiên đi nàng đón đưa ấy à. Đang vui đang đi vui sầu sợ ra về, xin chào gặp với hẹn hò hôm mà sau nay sầu người nhắn nhủ đôi câu ấy à. Thanh gia hồi kinh Bắc Lệ bao sai đi.